Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh bột lọc ngon nè. Hấp hay là mình luộc gì cũng ngon luôn. Bánh nó dai dai giòn giòn trong veo, kết hợp bên trong là nhân thịt củ, lạ miệng mà không có bị ngán. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện luôn ha. 300g bột năng là 2 chén thì mình cho hết vào trong thau. Các bạn thêm vào đây 1 muỗng cà phê muối nữa nha. Mình sẽ trộn sơ lên cái cho bột năng và muối nó đều với nhau trước cái ha. Rồi bên đó thì các bạn cứ bắt ấm nước sôi. Mình sẽ cho vào đây là 280 cho đến 300 ml nước sôi. Các bạn cứ cho vô trực tiếp vậy nè. Khi mà nấu thì cứ nấu trừ hao đi, cho nó hơi nhiều. Cái ấm nó sẽ giữ được nhiệt lâu. Cái bột năng này nếu mà không có nước sôi là nó sẽ bị chảy á. Có nước sôi vô nó vừa nở bột mà nó vừa lấy trùng bột luôn. Khuấy thật là đều và nhanh tay nha, để cho nó quyện. Các bạn sẽ mang bao tay vô, rồi cái mình sẽ thêm vào đây một ít bột năng khô. Khi mà bột còn nóng vậy nè, nhồi để cho bột của mình nó dẻo mịn hơn. Còn nếu mà các bạn chờ cho nó nguội quá là nó sẽ bị dai và nó cứng. Lúc đó thì nhồi nó lâu mịn lắm. Mình cho một ít bột khô vô là để cho mình nhồi nó dễ, nó không dính tay nè. Có thể mình lường hoặc là mình cho khi mà nó thấm hết phần bột là được nha. Phần nhân ở đây là mình có nửa củ khoai tây và 1 củ cà rốt cắt nhỏ nhỏ cùng với hành lá. Thịt heo mình dùng ở đây khoảng 200g, mình xay ra sẵn á. Mình nêm vào đây là đường nè. Tiếp theo là hạt nêm nè, muỗng cà phê thôi. Thêm một ít tiêu xay, 1 muỗng canh nước tương. Cuối cùng là khoảng 2 muỗng canh bột năng nha, để tạo cái độ kết dính cho nhân. Cứ trộn thật là đều lên, bột năng hay là bột bắp gì cũng được. Các bạn trộn thật là đều. Bột năng để tạo cái độ kết dính, dai ngon. Phần nhân này mình dùng là nhân thịt sống. Khi mà cái bánh của mình nó chín nó mới kết dính, nó không có bị rời. Các bạn trộn đều xong thì mình để yên hoặc là mình làm liền cũng được. Quay trở lại phần bột, mình nhồi nó mịn, mình đậy kín hồi nãy giờ nha. Cứ lấy một cái cục bột dàn cho nó mỏng ra. Nếu mà nó có dính tay thì các bạn thoa bột khô vào trong tay á, nó không bị dính bột năng luôn ha. Rồi lấy phần nhân nè. Nhân mình đã trộn gia vị và bột năng sẵn rồi. Nếu mà làm không kịp các bạn cho vào ngăn mát tủ lạnh. Còn nếu mà làm liền thì cứ làm. Chứ các bạn mà làm lâu quá mà để bên ngoài nó dễ bị chảy nước, nó cũng không được ngon ha. Túm các cái mép cho nó sát lại, vậy là đã xong một cái bánh xếp bột lọc rồi nè. Rồi làm lần lượt nha, cứ lấy một cục bột các bạn dàn mỏng ra, không cần phải cán bột, cũng không cần phải cắt bột gì hết á. Mình cứ lấy mình làm thôi à. Thấm chút xíu bột khô vào trong tay, bóp các cái mép này nè thì nó chặt, nó sẽ bám dính, nó không bị bung đâu. Rồi để qua một bên, nó cũng không dính lắm nên các bạn không sợ. Mình để qua một bên cũng có thể rắc thêm một ít bột khô cho nó đừng có bị dính. Làm sẵn hết, làm các bạn cứ sắp nó lên vậy nè, làm sơ qua hết một lần đi rồi bắt đầu mình mới đem đi hấp hoặc là luộc. Những cái bánh xếp nhìn thấy cưng quá chừng ha. Rồi làm nhỏ gọn vậy nè, ăn nó cũng ngon nữa, nó không ngán. Bánh dai giòn sực luôn. Dù là để qua ngày hôm sau mình ăn vẫn ngon luôn. Cái bánh này dễ ăn lắm. Thay vì mình làm bằng nhân tôm thịt thì hôm nay mình làm thêm củ nữa cho nó đừng có bị ngán. Hoặc là nếu mà các bạn làm nhiều mà muốn bảo quản mình cứ phủ thêm bột năng khô vô rồi cái cho vào trong hộp hoặc là cái túi để vào ngăn đông, khi nào ăn đem ra mình luộc luôn, không cần rã đông nha. Bây giờ bắt cái chảo nước lên. Ở trong cái nước sôi này mình đã có thêm dầu ăn vô rồi đó. Các bạn cứ thả vô từ từ, để lửa trung bình thôi, nước đã sôi sẵn rồi để cho nó chín bột từ từ ha. Cho dầu ăn vào trong thì nó không có bị dính bánh, và cái bánh của mình nó luộc lên nó cũng bóng mềm hơn nữa. Nhớ để nước hơi nhiều trừ hao, nó không có bị dính một chùm.
Rồi cứ để yên mình luộc cho nó chín trong lại. Bánh sau khi mà các bạn thấy nó trong và nó nổi lên trên mặt vậy là bánh nó chín nè ha. Bột nó trong veo và nó ló được cái phần nhân đó. Thì mình luộc khoảng 10 phút á, lửa trung bình nhỏ. Bây giờ vớt nó lên hết rồi cái cho vào cái thau nước để rửa lại cái phần bột này. Nó không có bị hôi bột và cũng như là cái bánh nó không có bị nhớt á. Các bạn rửa rồi cái để cho thiệt là ráo nước. Rồi bây giờ vớt lên để cho nó ráo rồi hãy bỏ qua một bên ha. Bánh này làm xong có thể làm một ít hành phi, hành sấy á, mình cho vào mình trộn, hoặc là các bạn cho trực tiếp phần hành vô cũng ngon luôn ha. Tại vì ở trong phần bột này mình đã có luộc với dầu ăn rồi. Cho dầu ăn hoặc là cho hành phi. Cái bánh trong dai dai. Làm kiểu này nhìn cái bánh rất là dễ thương luôn. Nó không có bị méo mó nè. Tạo hình rất là đẹp. Khỏi cần phải mình ép bột, cán bột gì hết á. Không có cần phải sấy dầu hành. Còn các bạn thích ăn dầu hành thì cứ cho dầu nóng lên rồi cái cho hành lá vô cái tắt bếp là được rồi, là có cái dầu hành này ha. Trộn đều cho nó đừng có bị dính, thì mình để cả ngày bánh nó cũng bóng mềm, nó không khô. Đây nhìn ngon quá chừng ha. Bánh xếp bột lọc, thịt và củ. Mình có thêm củ thì mình thấy nó không ngán, còn các bạn làm cái thịt và tôm không thì nó ngán lắm, ăn chút xíu à. Bánh này ăn cùng với một ít rau sống đồ nữa ha, rồi cái giá chấm thêm nước mắm chua ngọt hoặc là nước tương tỏi ớt chua ngọt nữa, ngon bá cháy luôn á. Làm ra nguyên một dĩa to đùng, ăn cả nhà không hết luôn. Mình thấy cái bột này là mình thấy nó dai dai giòn giòn là nó vừa ăn, chứ nó không cứng. Ăn các bạn có thể chan vô hoặc là mình chấm trực tiếp vậy nè. Ăn cái nhỏ nhỏ gọn gọn nhai nó giòn giòn sực sực thích lắm, nhai hoài không có ngán. So với bánh bột nếp thì cái này nó ngon hơn, giòn giòn, quá trời hấp dẫn các bạn ha. Nước mắm thì cay cay, chua ngọt, mặn nhẹ nhẹ nữa, ăn nó mới vừa ha. Đừng có làm nước mắm mặn quá, phải lỏng lỏng nó mới ngon, giống như mình ăn bánh cuốn, bánh ướt vậy đó. Đây, cái bánh hấp dẫn quá chừng. Bột nó trong thì mình thấy cái bánh nó ngon à. Bánh này các bạn cứ để yên vậy nha, mình ăn cả ngày luôn cũng ngon luôn. Còn nếu qua ngày hôm sau thì mình thấy nó sẽ hơi khô chút xíu. Muốn ngon hơn thì các bạn hấp nóng lại là ngon. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh mình và bấm vào góc trái video lựa chọn sản phẩm mua ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.